Lưu Tuyết Ý và Đàm Tùng Vận tạo thành một CP ngọt ngào trong Tension. Từ một tiểu thư nhà giàu trở thành một hầu gái hạng 3, Thẩm Gia Lan chịu đựng sự sỉ nhục trong nhà họ Lâm với thân phận Từ Lan Hương, âm thầm điều tra một vụ bất công trong gia đình. Bằng trí thông minh của mình, cô vượt qua thử thách, chiếm được trái tim của Lâm Cẩm Kỳ, và cuối cùng vươn lên trở thành người đứng đầu gia đình, xóa bỏ những sai trái của gia đình họ Thẩm. Lan Hương Như Cố kể một câu chuyện cảm động về sự kiên trì và báo thù. Xin chào, đây là trang web xem phim của AHCien01. Xin chào các bạn, chào buổi sáng. Khi nhắc đến diễn viên nam mặc trang phục cổ trang, các bạn nghĩ đến ai đầu tiên? Là Tiên Quân Trường Hành Trương Linh Hòa hiền lành, nhu mì? Là Nguyệt Tôn Vương Hạc Đế bá đạo, đa tình? Hay là Thừa tướng Lưu Tuyết Nghi xảo quyệt, gian trá? Gần đây tôi bị cuốn hút bởi vị tể tướng gian trá Thẩm Tại Nghiệp trong Đào Hoa Phản Sơn. Ông ấy do Lưu Tuyết Di thủ vai. Ông ấy rất chu đáo, trông rất thông minh và mưu lược. Ông ấy rất đẹp trai. Tôi cũng thấy cư dân mạng bình luận, phim cổ trang là sở trường của Lưu Tuyết Di. Tôi khá đồng ý với điều này. Vai diễn Hạo Thần của Lưu Tuyết Nghi trong Lưu Ly và Lạc Tử Thượng trong Trường Phong Độ đều rất điển trai trong trang phục cổ trang, thu hút đông đảo người hâm mộ. Khán giả đang âm thầm mong đợi bộ phim tiếp theo của Lưu Tuyết Di. Tension sắp phát sóng bộ phim cổ trang tình yêu Lan Hương Như Cố. Nam chính là Lưu Tuyết Di và bạn diễn của anh là Đàm Tùng Vận. Tổng cộng có 40 tập, Lưu Tuyết Nghi vào vai Lâm Tấn Kỳ, cháu trai cả của Bộ trưởng Bộ Nhân sự Lâm gia và là một vị tướng quân sự nổi tiếng. Đàm Tùng Vận vào vai Thẩm Giai Lan, cháu gái lớn nhất của phủ đại thư ký. Vì gia đình tan vỡ, cô trở thành thị nữ tên là Từ Lan Hương. Với sự kết hợp giữa những chàng trai đẹp và những cô gái xinh đẹp, và cả hai đều có kỹ năng diễn xuất tuyệt vời, tôi nghĩ bộ phim này rất đáng để mong đợi. Bạn có muốn biết bộ phim này nói về điều gì không? Hãy để AHCien kể cho bạn nghe nhé. 02. Câu chuyện bắt đầu như thế này. Thẩm Gia Lan sinh ra đã ngậm thìa vàng, sống một cuộc sống rất sung túc và thậm chí còn đính hôn với Lâm Tấn Kỳ, cháu trai cả của Bộ trưởng Bộ Nhân sự Lâm gia. Nhưng ai có thể ngờ được tình hình trong triều lại thay đổi đột ngột như vậy. Đại thư ký Thẩm bị kết tội phản quốc một cách khó hiểu, gia tộc Thẩm bị xóa sổ ngay lập tức. Về phần nhà họ Lâm, vì tự bảo vệ mình, họ nhanh chóng hủy hôn với nhà họ Thẩm, quay sang gả cho nhà họ Triệu, thế lực quý tộc mới của triều đình. Hành động này quá mức chân thực, thực sự khiến người ta rợn người. Trong thảm họa diệt tộc này, Thẩm Gia Lan đã nhờ đến sự giúp đỡ của vợ chồng Từ Vạn Tuyền, những người hầu của gia tộc Lâm, và lợi dụng thân phận của con gái mình là Từ Lan Hương vừa mới qua đời vì bệnh tật để cải trang thành một hầu gái hạng 3 trong gia tộc Lâm. Những ngày tháng sau khi vào Lâm phủ thật không dễ dàng. Thẩm Gia Lan, không, bây giờ cô phải gọi là Từ Lan Hương. Cô không chỉ phải chịu đựng đủ loại công việc nặng nhọc, mà còn phải đối mặt với những khó khăn do các nha hoàn khác gây ra. Một lần, một bữa tiệc quan trọng được tổ chức tại dinh thự và Lan Tường được giao nhiệm vụ chuẩn bị trái cây và rau quả. Một người hầu gái độc ác cố tình giấu giỏ trái cây và rau quả để làm Lan Hương xấu hổ. Khi Lan Hương phát hiện giỏ đồ bị mất, cô không hề hoảng loạn mà bình tĩnh lại và nghĩ cách giải quyết. Cô nhớ mình đã từng thấy một chiếc giỏ tương tự trong kho củi. Vì vậy, nhanh chóng chạy đến nhà kho để tìm chiếc giỏ, và nhanh chóng mua tất cả trái cây và rau quả, hoàn thành nhiệm vụ đúng hạn, để lại cô hầu gái tinh nghịch tay không. Bà đã sống một cuộc sống xa hoa quá lâu rồi, và giờ bà lại trở thành một người hầu gái, hoàn cảnh của bà thực sự khó khăn. Nhưng nàng không khuất phục trước số phận. Trong khi âm thầm chịu đựng, Lan Hương cũng âm thầm điều tra sự oan khuất của gia tộc. Nàng khéo léo lợi dụng mọi cơ hội trong phủ Lâm để moi móc manh mối. Trong quá trình chung sống với Lâm Tấn Kỳ, anh dần dần chiếm được cảm tình của Lâm Tấn Kỳ. Cuối cùng, Lan Tường không chỉ thành công trở thành người đứng đầu gia tộc Lâm mà còn giải quyết được ân oán của gia tộc Thẩm. Từ góc độ này, có thể nói cô con gái tội nghiệp đã trở lại và trở thành bà chủ của ngôi nhà. 03. Gia tộc Lan Hương bị diệt vong một cách bi thảm, bà từ một tiểu thư giàu có trở thành một tỷ nữ. Một người bình thường chắc chắn không thể chịu đựng nổi cảnh này. Nhưng Lan Hương không phải người bình thường. Cô không bao giờ khuất phục trước số phận, mà luôn tìm cách thay đổi hiện trạng. Giống như câu nói, dù bạn có đánh tôi thế nào, tôi vẫn mạnh mẽ, bất kể gió thổi theo hướng nào. Ra mắt Tension,
Lưu Tuyết Ý và Đàm Tùng Vận tạo thành một CP ngọt ngào, một tình yêu chữa lành hai chiều, một bản hit mới trong ca khúc trang phục. Lưu Tuyết Nghĩa và Đàm Tùng Vận lần đầu tiên hợp tác trong bộ phim chính kịch cổ trang Lam Hương Như Cổ, được truyền thể từ Lam Hương Nguyên và do Đồng Hoa biên kịch. Cuộc chiến giằng co cực độ giữa nhà quý tộc và cô hầu gái đầy thù hận, cùng giao tiếp bằng mắt trong cảnh quay hậu trường đã khơi dậy sự kỳ vọng, nhưng liệu nó có thể phá vỡ được lối kể chuyện thông thường hay không vẫn còn là điều gây hồi hộp. Tencent Video gần đây đã có động thái lớn khi bộ phim cổ trang Lan Hương Như Cố có sự tham gia của Lưu Tuyết Nghi và Đàm Tùng Vận dự kiến sẽ ra mắt. Hai người này đang quay phim cùng nhau, chỉ riêng đội hình này thôi cũng đủ khiến mọi người phải đứng ngồi không yên. Lưu Tuyết Ý đã hoạt động trong lĩnh vực kịch cổ trang nhiều năm, từ Đấu Phá Cầu đến Xuân Hoa, gương mặt anh toát lên vẻ quý phái mỗi khi xuất hiện trước ống kính. Chưa kể đến Đàm Tùng Vận, Viên Kim Hà trong Under the Power vẫn là trần trụi của những cô gái ngọt ngào trong trang phục cổ trang. Lần này có chuyện khá thú vị, được truyền thể từ tiểu thuyết Lan Hương Nguyên của Hạ Yến Sơn. Đồng Hoa chính là người biên kịch, cũng là người đã viết nên bộ Kinh Tâm. Cốt truyện là sự kết hợp giữa đấu tranh quyền lực và khổ dâm. Nhà của nữ chính bị đột kích nên cô đã che giấu danh tính và chạy đến nhà nam chính để làm người giúp việc. Bối cảnh này nghe có vẻ thú vị, nhưng tôi e rằng nó sẽ biến thành một bộ phim tình cảm sáo rỗng trong quá trình quay phim. Cuộc tranh luận sôi nổi nhất trên mạng lần này là về vai diễn của Lưu Tuyết Nghi. Một số người cho rằng anh đã rất quen thuộc với vai diễn một quý tộc lạnh lùng và xa cách, và lần này anh chắc chắn có thể dễ dàng vào vai một người ít nói. Nhưng một số khán giả lo ngại rằng nếu anh chàng này chỉ dựa vào diễn xuất với vẻ mặt nghiêm túc thì sớm muộn gì cũng sẽ bị cáo buộc là bị liệt mặt. Bình luận có số lượt thích cao nhất trên Douban cho biết, kỹ năng diễn xuất của Lưu Tuyết Nghi không có vấn đề gì, nhưng tôi e rằng đạo diễn sẽ lại để anh ấy làm bình hoa nữa. Trên thực tế, điều này chỉ ra điểm mấu chốt. Nỗi sợ lớn nhất của phim cổ trang hiện nay là diễn viên chỉ đẹp về ngoại hình mà không có kỹ năng diễn xuất. Đàm Tùng Vận cũng phải đối mặt với những thách thức lớn. Cô ấy từng vào vai những cô gái ngọt ngào, nhưng lần này cô ấy sẽ trở nên độc ác và tìm cách trả thù, biến đổi từ một cô gái trẻ ngây thơ thành một nhân vật tàn nhẫn. Bức ảnh cô mặc quần áo thô của Reuters đã được lan truyền và đôi mắt của cô quả thực sắc sảo hơn trước. Người hâm mộ khen ngợi cô vì đã vượt qua chính mình, nhưng sự thật chỉ được tiết lộ sau khi chương trình được phát sóng. Trong những cảnh quay hậu trường mới được đoàn làm phim công bố, những tia lửa tình đã bùng lên khi Lưu Tuyết Nghi và Đàm Tùng Vận diễn xuất cùng nhau. Có một cảnh nữ chính rót trà cho nam chính, và đoạn clip ghi lại cảnh giao tiếp bằng mắt của họ đã lan truyền khắp TikTok. Trong thời gian nghỉ quay, hai người thường tụ tập lại để thảo luận kịch bản và có vẻ rất nghiêm túc. Tuy nhiên, hiện nay có quá nhiều vở kịch chính trị cổ trang khiến khán giả từ lâu đã cảm thấy nhàm chán về mặt thẩm mỹ. Huyền thoại Biển Sâu vừa mới phát sóng cách đây không lâu, khó có thể nói liệu bộ phim tương tự Lam Hương Như Cổ có thể đột phá vòng vây hay không. Điều thú vị là tác giả gốc He Yan-san đã tiết lộ tin tức này trên Weibo cách đây vài ngày, nói rằng kịch bản đã được thay đổi rất nhiều. Ban đầu, mối quan hệ giữa nam và nữ chính trong tiểu thuyết diễn ra chậm hơn, nhưng giờ đây nó đã được đẩy nhanh hơn rất nhiều vì mục đích tạo ra xung đột kịch tính. Ngay khi những lời này được thốt ra, những người hâm mộ cuốn sách và bộ phim lại bắt đầu tranh cãi. Một số người cho rằng việc truyền thể này là hợp lý, trong khi những người khác lại chỉ trích nhà sản xuất vì đã tùy tiện thay đổi tác phẩm gốc. Bây giờ còn phải xem kịch bản của Đồng Hoa có đủ mạnh hay không. Điểm mạnh của cô là viết những câu chuyện tình lãng mạn đau lòng. Chuyện tình giữa Nhược Khê và Tứ Thiếu Gia trong Bội Tâm vẫn là một tác phẩm kinh điển. Tuy nhiên, nếu phần mưu đồ chính trị không được viết một cách hời hợt, nó có thể dễ dàng biến thành một bộ phim tình cảm trá hình dưới dạng mưu đồ chính trị. Bộ phim này đã đầu tư rất nhiều tiền vào trang phục và đạo cụ, và xét theo những bức ảnh bị rò rỉ thì chất lượng khá tốt. Đặc biệt là những bộ quần áo vải thô của Tan Tùng Vân, tuy đơn giản nhưng chi tiết lại vô cùng hoàn hảo. Tôi nghe nói đoàn làm phim đã đặc biệt mời các chuyên gia về cổ trang đến giám sát quá trình sản xuất. Điều này tốt hơn nhiều so với nhiều bộ phim cổ trang được làm thô sơ. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây, Lưu Suy cho biết anh cố tình hạn chế trong màn trình diễn này, hy vọng có thể sử dụng những thay đổi tinh tế trong biểu cảm khuôn mặt để thể hiện suy nghĩ bên trong của nhân vật. Nghe có vẻ đáng tin cậy,
nhưng hiệu ứng cụ thể vẫn cần phải xem trong toàn bộ bộ phim. Diễn xuất của anh trong Spring Flower năm ngoái đã tiến bộ rất nhiều và điểm đa bần là 8,7 là minh chứng cho điều đó. Điều đáng chờ đợi nhất hiện nay là liệu vở kịch này có thể thoát khỏi khuôn mẫu của những vở chính kịch cổ trang hay không. Khán giả từ lâu đã chán ngán những cuộc đấu đá gia đình và tranh chấp tòa án. Nếu không có gì mới thì dù đội hình có mạnh đến đâu cũng vô dụng. Tôi nghe nói công đoạn hậu kỳ vẫn đang được tiến hành gấp rút. Tôi hy vọng sản phẩm hoàn thiện sẽ xứng đáng với dàn diễn viên hùng hậu như vậy. Ngày nay rất khó để tìm được những bộ phim truyền hình hay, và diễn viên chỉ đáng tin cậy thôi là chưa đủ. Nếu bất kỳ khâu nào trong kịch bản, đạo diễn hoặc biên tập bị lỗi thì bộ phim sẽ thất bại. Cấu hình của Lan Hương Như Cố có vẻ khá ấn tượng, nhưng liệu nó có thể trở thành hit hay không thì phải đợi đến khi lên sóng mới biết được sự thật. Hiện nay có rất nhiều loại dự đoán trực tuyến. Bạn có nghĩ bộ phim này sẽ được yêu thích không? Ai cũng sẽ gặp phải những thất bại trong cuộc sống. Chúng ta phải hiểu rằng đó chỉ là những viên đá mài cho sự trưởng thành. Chỉ cần chúng ta có niềm tin và nỗ lực, cuối cùng chúng ta sẽ vượt qua khó khăn.